Rồi rồi, cái này mình sẽ khìa trong bao lâu chị? Khìa trong 1 tiếng. 1 tiếng nữa. Sau lửa nhỏ lại để 1 tiếng cho nó rút vô thịt, nó thấm vô thịt. Ôi trời, miếng thịt kìa. Miếng thịt nó thấm tới bên trong luôn đó. Đây thôi. Bì. Đồ ăn nó lúp hết với cơm rồi đó. Đó các bạn nó ăn nó nói gì đó, nó kêu cơm của cô không thấy cơm đâu chứ đồ ăn không. Chào tất cả mọi người, hiện tại tụi mình đang ở Gò Vấp và ngày hôm nay đi khá xa quận 12. Để đến với món gì thì mời cả nhà cùng theo chân tụi mình. Xin chào cả nhà, Gia Phú không có Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Mình ngắm cây cỏ vườn tược tí xíu thôi à. Rồi ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến địa chỉ đây 103/7 Thạnh Lộc 8, phường Thạnh Lộc, quận 12. Tại vì cái bảng này chủ chị bị rớt rồi, nãy chị cất bên kia kìa, mình phải lấy cho mọi người thấy cái địa chỉ. Mình để đây nha. Đó, ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn món cơm tấm Long Xuyên. Thì ở đây thì hiện nay là đang bán online và quán có tên là Bếp Cô Linh. Mọi người có thể search trên các app Shopee Food để mình mua trên đó nha. Mua trên đó thì cái giá nó sẽ cao hơn là so khi mà chúng ta mua trực tiếp rồi. 6 giờ sáng là chị bắt đầu bán. Rồi, thôi bây giờ mời cả nhà chúng ta xem cái sơ quy trình chuẩn bị món cơm tấm Long Xuyên này như thế nào. Đừng quên like, share cũng như ấn vào nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi, xin giới thiệu với cả nhà, đây là chị Linh. Thì quán của chị có tên là Bếp Cô Linh. Chị bán online cơm tấm Long Xuyên. Bây giờ là chị đang bán 2 hộp nè. Có người mới tới order chị nè. Coi như là chị bán qua các app nào vậy chị Linh? Shopee Food, Grab, Baymin. Chị bán Zalo. Zalo, cái số điện thoại của chị là số mấy à? 0933 101 850. Dạ. Bạn nào muốn đặt Zalo thì đặt. Chị đi ship, chị tự ship. Còn đặt qua app thì shipper. Dạ. Thì cái địa chỉ hiện tại của chị là chị cho em cái địa chỉ chính xác đi cho nó dễ. Địa chỉ của chị là 103/7. Đường Thạnh Lộc 08. Đường Thạnh Lộc 08. Phường Thạnh Lộc, quận 12. Phường Thạnh Lộc, quận 12. Thật ra nghe quận 12 mọi người tưởng xa nhưng mà không có sao nha cả nhà. Mình cứ đi Phan Văn Trị, Nguyễn Quang mình đâm thẳng lên, vừa qua cái cầu một tí xíu là tới à. Từ đường Hà Quy Giáp mình quẹo vô thôi. Cái bao tải khó Hiện tại là chị Linh đang bán hộp này là bao nhiêu vậy chị? 30. Nếu mà trên app thì là 35 nè. Trên app là khác nè. 30 thì là sẽ có gì với gì vậy? 30 thì là thịt khìa, trứng khìa, bì. Còn mình 40 đặc biệt là có thêm chả. Có thêm chả hấp. Chả nướng. Chả nướng. Chả nướng nè, không hấp nè. Chả nướng không phải chả hấp. Ớt chị lúc nào cũng để ngay gốc vậy nè, nên khách nhiều lúc á không ăn ớt thì dứt ra nó cũng không có gì ảnh hưởng gì hết. Dạ. Đây, đặc biệt là cái nước khìa này nước đây. Khìa. Cái cơm tấm Long Xuyên nó đặc biệt ở chỗ nước khìa đó đó. Nếu mà không có nước khìa đó là nó không ngon đó. Rồi, thì bây giờ chúng ta đã xem thấy đại khái cái phần cơm tấm này như thế nào. Thì bây giờ chắc là chúng ta sẽ đến với những cái quy trình chuẩn bị mà chị bán một số món cho cả nhà thấy nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ được xem chị trộn bì. Đây là thính. Nhiều bạn vẫn chưa biết thính. Mình xin nhắc lại, thính là gạo. Cũng từ gạo mà ra đó cả nhà ơi.
Thơm, cái mùi thính thơm. Thính nó thơm. Đó là lý do tại sao người ta hay gọi là thả thính là vậy đó cả nhà. Ồ, chị xài nước mắm Nam Ngư nè cả nhà. Giờ là nước mắm làm chị phải lường mới đúng chuẩn mỗi ngày chứ không có đổ đại được. Dạ. Đổ đại là nhiều khi nó mặn. Cho nên là làm phải có lường. Thì đỏ nấu cho em quay hay chị nấu sẵn hai bình này. Cho em quay nên chị nấu ít thôi. 2 tô. Khoảng 2 tô này được bao nhiêu dĩa cơm, bao nhiêu hộp cơm chị bán? Chị không biết, chị không biết. Chị nấu, bây giờ tao nấu nhiều lắm, chị nấu tới đầy cái nồi. Nói chung này khó đo. Bây giờ chị không có gì. Tí muối vô. Mình nấu sôi lên rồi để lửa nhỏ rồi. Vậy đó. Vậy là nước mắm là đơn giản. Để nó sôi lên. Em chưa hiểu cái vụ muối ha. Trong nước mắm cũng có muối mà sao muối cho nó dằn lại nữa. Nó đậm vị mà nó cái hậu của em nó không bị chua. Không có muối lúc nào cũng vậy, ăn xong cái hậu nó chua. Đúng ra nước mắm chị có thơm nữa nhưng mà sáng nay chị không có đi chợ nên là bỏ qua cái thơm đi. Nhưng mà cái hũ là đã có thơm. Có thơm. Nước mắm chị có bỏ thơm. Có thơm nữa nha. Thơm bỏ vô, thơm bầm ra bỏ vô. Rồi, để coi cho hết luôn, nước mắm sôi nữa nha. Mùi thơm nồng nặc. Chút xíu là nó kẹo lại. Đó, thơm quá thơm. Ok. Chị Thắng mỡ hành nha. Chị Thắng mỡ hành. Mỡ hành chị cũng phải nêm nữa đó. Mỡ hành cũng phải nêm. Cũng phải nêm tại vì mình không nêm nó lạc lắm. Mỡ nó lạc lắm. Mà cái mỡ này là mỡ này chị Thắng chị lấy cái tớp ra đây nè, cái tớp. Chị Thắng mỡ chị cũng luôn. Phải nêm nữa đó. Chị Thắng mỡ chị cũng phải nêm nữa, giờ chị nêm cho mỡ hành nè. Đây là mỡ hành. Mình xài mà dạng cho nó có thôi à. Chứ không phải xài mà lạm dụng nó lên không có lo. Nhưng mà thật ra thì ở bên nước ngoài á thì mình thấy người ta cũng nói cái bột ngọt cũng không có ảnh hưởng gì nhiều hết á. Chỉ là do mình người Việt mình ăn á gì nhiều khi bị dị ứng thôi. Mình đừng lạm dụng quá cái gì cũng vậy hết, vừa phải thôi. Em nêm tí xíu thôi. Dạ. Nên không có làm một thao nhiều. Dạ. Làm tới đâu tới đó nó vừa thơm. Khách người ta đặt nhiều cái mình làm nhiều xong rồi cái hết cái làm nữa cho nó thơm cái mỡ hành. Không mà như vậy thì chị cũng sẽ dễ canh với định liệu hơn cái định lượng. Nó rất là thơm, còn em làm ấp lỏng nó không có mùi thơm. Mỡ hành này nó có khác gì so với mỡ hành cơm tấm bình thường không chị? Chị không biết người ta làm sao nhưng mà khác cái chỗ là chị có nêm nếm mà không biết riêng người ta có nêm hay không. Rồi cơm tấm thì ai cũng làm mỡ hành vậy thôi nhưng mà chị thì chị nêm nó trong nó cho nó vừa ăn á, nó đậm đà cái vị. Còn mình để không cái mỡ nó lạc lắm, nó lạc và nó ngán nữa. Mình nêm nó mặn tí nó đỡ ngán rồi. Đây. Chị bỏ mỡ này vô mỡ hành luôn hả chị? Mỡ hành này nè. Nó sẽ rất là ngon. Đó cái mỡ này chị Thắng nè cả nhà, nhìn rất là khô. Chị Thắng khô giòn. Giòn á. Rồi do sáng giờ chị bán hết rồi còn có miếng à. Rồi trước mắt cả nhà thì Phú thấy là rau muống nè và đồ chua nè. Hồi kỳ em có ăn một lần cơm tấm Long Xuyên thì em thấy là hình như là cơm tấm Long Xuyên đều có rau muống hả chị? Mà rau muống nó phải giòn nữa nha. Giòn. Nó rất là giòn luôn, rau muống nó giòn dữ lắm. Mình cũng là với lại giấm đường. Có tỏi nữa nè. Có tỏi cho nó thơm. Rồi đồ chua bên đây. Là đồ chua dưa. Rất là giòn rụm luôn á. Nhưng mà ở dưới Long Xuyên là cũng dạng miếng vậy hả chị? Cái miếng này thì tùy theo người thích, có người sắc sợi. Cái đó là không có cần thiết phải ấy. Ai thích sắc sao sắc. Này là theo sở thích. Tạo hình là do mình. Cả nhà thích ăn sợi hay ăn vậy? Chị comment cho mình biết nha. Cái này đồ chua của chị có gừng. Có gừng nữa nè. Có miếng gừng nữa nha. Cho nó thơm. Em hửi cái mùi gừng nó thơm lắm. Dạ. Rồi em nhờ chị nên chia sẻ dùng cái miếng trứng của mình ha. Trứng nướng không chị? Chả nướng. Là chả trứng nướng. Nướng nên nó sẽ có cái màu này. Em thấy là cam là cà rốt hả chị? Cà rốt, nấm mèo. Thịt xay. Có cái này cũng theo dạng Long Xuyên hay sao chị? Chả đó thì Long Xuyên hay đâu nó cũng như nhau thôi. Dạ. Chả nó không có gì đặc biệt của Long Xuyên, chỉ là thịt khìa với trứng khìa thì nó đặc biệt của Long Xuyên. Dạ. Đây. Bây giờ là cái này là ướp thịt đúng không chị? Ướp thịt, cái này là chị ướp thịt. Tỏi.
Tỏi. Này nó đơn giản, rất là đơn giản, không có gì. Gia vị của cái phần món ăn này nó rất là ít, không có nhiều. Chủ yếu là nước dừa. Nước dừa nó thơm thịt, nó đậm vị, chứ còn gia vị ướp này rất là ít, không có cái gì nhiều hết. Mình chỉ xài thịt đùi thôi hả chị? Đúng rồi, xài thịt đùi thôi. Những tảng thịt đùi. Rồi, trộn lên. Này nó đơn giản đó. Nước dừa đó nó làm cho thơm thịt, với lại nó ngọt thịt thôi, chứ còn không có cần nhiều gia vị như mấy cái món khác. Như mấy cái món mình ướp đồ ăn khác gia vị nhiều lắm nó mới thơm. Còn cái món này nó nhờ nước dừa nhiều quá nên là nó thơm sẵn rồi, không có cần nữa. Chị Linh là coi như là gốc Long Xuyên luôn. Long Xuyên luôn. Chị bán món này lâu chưa? Chị hai của chị bán mấy chục năm rồi. Dạ. Giờ truyền nghề lại cho chị. Chị thì bán không lâu mới đây thôi, nhưng mà chị hai chị bán tới mấy chục năm lận. Mày dự định chị có tương lai hay thì chị có định là bán quán không hay chị Có bán đó. online? Chị do dịch này chị không bán quán được, vì dịch nó vắng quá. Dạ. Bớt dịch thì chị đi ra quán. Ra quán cho mấy bạn ngồi lại ăn, chứ để ở đây mấy bạn cứ khiếu nại hoài mấy bạn nói không có chỗ ngồi lại. Có nhiều hôm qua hôm kia đi ship cơm lại cái chỗ kia vui lắm. Đầu hẻm là cái quán cơm tấm Long Xuyên. Dạ. Mà ship qua đây mất mấy chục ngàn tiền ship chứ không ăn nhà. Có các bạn đó vui. Lấy cái tô. Rồi. Đây. Cái mẻ kia hồi nãy mọi người xem á thì chưa có đủ giờ. Tại phải ướp bao nhiêu tiếng gì? 3-4 tiếng. 3-4 tiếng lận. Cái này là cái mẻ trước đó. Những cái gia vị nó đã thấm vô cái thịt rồi. Giờ là chị khìa. Là mình phải áp chảo nó trước hả chị? Coi như vậy là cái món cơm tấm Long Xuyên này thì cái này chính là cái điểm nhấn của món đó đúng không? Nhiều xá xíu. Lại vậy là được chưa chị? Là được rồi đó, cho nó thơm thật rồi. Nước dừa mình nước cho. dừa. Cái quan trọng là nước dừa. Nước dừa nó làm cho thịt thơm. Dạ. Rồi đây là nước dừa nha cả nhà. Dừa này mình có phần phải lựa cái loại dừa trái xanh hay trái vàng. Ngọt, có nước dừa ngọt chứ nước dừa chua đổ vô nó chua là. Dạ. Mà phải là nước dừa tươi. Nước dừa tươi. Nó mới thơm. Giờ chị đổ vô. Rồi, đổ vô. Dịu liền. Đó, dịu liền. Đợi nó sôi một nữa mới đã nữa nè, nó ngập nước á. Cái này quên Phú giải thích cho mọi người luôn là cái máy tụi mình quay á thì về cái cơ chế máy này nó hay nhận diện cái màu cam với màu đỏ nó sẽ đậm hơn bình thường. Canon là màu đỏ nó sẽ nổi hơn nha. Đó, cho nên mọi người thấy ở đây thì mọi người giảm lên một tông thì nó sẽ ra giống như cái thịt nè, cái thịt sẵn nè, nó đã xuống màu rồi nè. Nó ra cái màu thịt kho nè. Nó cũng đỏ. Nó cũng vẫn đỏ hơn. Chứ ở ngoài nó nâu nâu. Ok. Xong rồi. Cái này mình sẽ khìa trong bao lâu chị? Khìa trong 1 tiếng. 1 tiếng nữa. Sau lửa nhỏ lại để 1 tiếng cho nó rút vô thịt, nó thấm vô thịt. Coi như là để được cái mẻ thịt là phải mất tới 4 tiếng hơn. Trước khi chuẩn bị nè, cái nữa là phải mấy tiếng này. Vậy chị học nấu món này lâu không? Chị của chị trong nhà truyền lại cho nên nó tận tình, không có lâu. Yeah. Nhìn lúc mà chị gấp á, cái miếng thịt nó mềm, nó có độ đàn hồi nữa nha. Đó. Ủa gì cái điểm khác nhau đúng không? Điểm cơm tấm thường, cơm Long Xuyên. Thì cơm tấm thường ăn sườn. Vậy đó. Nó khác ở chỗ đó.
Rồi cái nước này mình có dùng làm gì nữa không? Cái nước này là mình khìa cho nó sắc xuống, nó kẹo lại, mình làm cái nước sốt. Dạ. Chút nữa mình bỏ trứng vô đây mình khìa. Là trứng khìa chung mình luôn. khìa trứng trong đây cho nó kẹo lại thì cái nước sốt đó mình chan lên cơm. Dạ. Nó ngon là nhờ cái nước sốt. Đó. Xin thưa với cả nhà thì có sao nói vậy. Vì chị Linh là bán online cho nên là mình không có quay đầy đủ được các bước, tại chị làm theo, chỉ đo theo cái định lượng sẵn. Đó, nói chung là cái trứng luộc xong rồi thì chị sẽ để ở đây chị khìa. Thì cái này khìa trong bao lâu chị Linh? Khìa khoảng 20 phút. 20 phút. Nó mới thấm vô cái trứng được. Đó. Những cái trứng này là của đợt trước chị khìa sơ rồi. Mình không có lấy được cái hình ảnh lúc mà trứng mới luộc chín. Đó. Rồi. Chị gấp một trứng lên cho em coi thử nha. Rồi, Đây. Mà cái trứng nào nó cũng sẽ ở bên hông, nó thấy được cái lòng vàng ở trong á. Đó. Trứng nào cũng sẽ thấy hết. Nó là do trứng vịt hay là do tại Trứng do trứng gì? rồi, ok luôn. Đó, trước mặt cả nhà đó là tất cả các nguyên liệu của món cơm tấm Long Xuyên. Nước mắm nè, chả hấp nè, đồ chua, rau muống, bì, mỡ hành, tóp mỡ, ớt. Phía xa xa trong góc chính là trứng, thịt khìa. Rồi bây giờ tới lượt tới giờ ăn rồi cả nhà ơi. Cơm chị có bỏ lá dứa nè. Cơm tấm nhuyễn. Cơm tấm nhuyễn. Cái này là chị có phải đặt hàng cơm tấm ở dưới không? Không, chị đặt cái tấm nhuyễn thì cái chủ nó lấy cho chị cái tấm nhuyễn thôi, còn không đặt thì nó sẽ lấy cái tấm to theo thành phố, còn mình bán cơm Long Xuyên là phải tấm nhuyễn. Dạ. Cơm tấm Long Xuyên là cơm tấm nhuyễn. Tấm nhuyễn, cái tấm to thì nó không có đúng. Dạ. Ôi trời, miếng thịt kìa. Thịt nó không có bên trong luôn đó. Không có cái sớ, thịt vẫn còn là hồng. Đó. Nếu mà nhìn ngang là thấy là giống như 7 thịt, 7 mỡ. Cái gì 3 mỡ, 7 thịt. Hai mỡ, 8 phần thịt. Đúng rồi. Cách dụng. Điểm đặc biệt của cơm tấm Đặc biệt là phải sắc ra như bì đó. Chị em nghe nói dưới Long Xuyên là cái món này ăn là coi như là phải làm cho nó hầm ba lần lên. Ăn đúng không chị? Trộn nó lại. Trộn nó lại. Ăn là phải trộn nó lại. Ngon đó. Chứ không có để múc ăn, mà đặc biệt phải trộn nó đều lại rồi nó. Chan nước mắm lên cái trộn. Đúng rồi, đó nó là như vậy đó. Rồi. Là chị làm 2 dĩa 40. 2 dĩa 40 thêm. Dạ, trời chị cho cơm nhiều. Chị bán đúng với em nha. Thì chị bán đúng khách làm sao là chị bán y như vậy đó. Dạ. Chứ không có bán nhiều ít nữa. Cái trứng nè, cắt tới được các cái trứng. Thông cảm nha, mang bao tay cắt nó khó quá, Dạ, cắt nó chậm ghi à. Nên là chị làm chị rửa tay rồi là chị làm thôi. Chứ còn kêu chị mang bao tay chị làm nó vướng, cắt không có được, cắt nó đứt cái bao tay vô đây ăn còn hại hơn. Trời, cái bao tay này cầm trứng nó trơn á, cắt nó trúng vô tay á. Cắt đứt cái tay mình lên. Bì. Như cái nhà nãy nói chung là chúng ta chưa ăn nhưng mà chúng ta có thể thấy thì chị trộn bì á, đó là chị cũng bỏ một lượng thính vừa phải thôi, không quá nhiều thính. Mỡ hành nè. Trộn dĩa cơm. Nước sốt vô. Đó, chan nước sốt vô. Cơm này là phải có nước sốt nha, thiếu nước sốt là nó sẽ không có ngon. Đặc biệt của nó là phải có nước sốt đó. Đây là dĩa cơm đã hoàn tất rồi. Rồi, còn tiếp dĩa nữa nè. Tiếp dĩa nữa luôn. Thiếu gì biết không? Nước sốt này thiếu chưa ta? Chua. Đồ chua. Chưa có đồ chua. Chưa phủ đồ chua lên luôn. Còn đồ chua nữa. Hai dĩa nè. 2 dĩa. Chua. Đâu? Chua. Chua đặc biệt là nó có rau muống. Dĩa cơm kìa. Đồ ăn nó lấp hết với cơm rồi đó. Đó các bạn nó ăn nó nói gì đó, nó kêu cơm của cô không thấy cơm đâu chứ không được. Dĩa này nó tới 6-7 giờ được nè. Đó.
cơm bây giờ chị lấy nước mắm. Nhưng mà dịch quá. Dạ. Nước mắm cạn nha. Dạ. Cạn. Dạ chị để ớt riêng đi. Dạ. Ok, Gia Phú, Gia Mèo xin mời cả nhà chúng ta cùng thưởng thức món cơm tấm Long Xuyên của chị Linh. Thì chị Linh bán từ 6 giờ sáng nha cả nhà là đã có rồi, thì đến 5 giờ chiều thôi. Đó, ai ở xa xa thì mình đặt sớm sớm, còn ai ở gần thì mình canh giờ nha. Rồi, bây giờ mình nếm nước mắm. Ê, nước mắm, trời ơi, tính ra từ bữa đến giờ là coi như là chưa có ăn lại cơm tấm luôn cả nhà. Mùi nước mắm cơm tấm gì ba. Ồ, thanh mặn, nói chung là nếm nước mắm cơm tấm lúc nào nhưng lúc mà mình đặc biệt cái nước mắm cơm tấm là cứ nếm là mặn, nhưng mà khi mà chan vô không hiểu sao này nó lại hòa quyện với cơm. Đặc biệt của cái món cơm tấm thì nó là vậy đó. Giờ mình sẽ nếm cái cơm mà hồi nãy chị chan nước sốt vô xem như thế nào nha. Đây kiếm cái chỗ này. Trời, cái mùi mỡ hành. Hàng cơm tơi không bị khô mà nó dẻo dẻo nữa. Và cái sốt nó có vị thanh nhẹ nhẹ thôi à. Giờ mình phải chan cái nước mắm vô thì mình hòa quyện cho nó mới ấy. Nếm cái bì luôn. Vị giòn, thính. Ai thích thính nhiều thì nó sẽ hơi ít á. Mình đó thì cảm giác thích cái dạng mà thính nhiều á, ăn nó bột. Ok nữa. Vị thịt săn, có một chút ngọt mặn. Về cái dĩa cơm này cỡ cửa nào thì một lát cũng phải trộn luôn tung phèn lên thôi. Giờ Phú thử từng cái hết cho mọi người xem cho nó rõ. Ồ, cái miếng chả nướng. Chả đúng vị của mình nè. Mình đi ăn cơm tấm là mình luôn là cái món chả là cái món Phú quan tâm nhất. Cái vị cứng, rồi những cái nhân ăn rất là đều và nó béo. Rồi chả thật sự là quá đã. Nhai á, nó có cái nấm rồi cái cà rốt. Trứng vịt nha cả nhà. Ngon. Kỳ ngon. Cái trứng vịt đó nha, cái trứng vịt nó khác trứng gà thì cái độ săn của phần ngoài á nhai nó sật hơn, béo. Và nó có thấm của cái nước sốt đó một phần á, cái vị đó nha. Rồi, đây, để khúc này cho những ai thích ăn cay. Vậy được chưa cả nhà ơi? Chưa được. Rồi thêm miếng nữa, cho miếng nước ớt cho nữa nè. Đó, vậy được rồi. Tôi thấy vậy là đủ, chắc đáp ứng đủ cho mấy bạn ăn cay rồi. Tao thay là lời khán giả là chưa đủ đó. Rồi chan lên luôn nha. Đây là cái khúc kích thích bao tử nhất nè. Phú chan từ muỗng đi ha. Đó, đỏ lên rồi đó, xanh đỏ rồi đó. Chan lên miếng trứng luôn. Chan bên đây luôn. Chan hết chén luôn. Chan hết chén có bị nhạt quá không ta? Được rồi. Chị nhắc ở trong, chị nhắc cái mặn quá. Rồi, bắt đầu trộn ha. Đó. Okay. Trời ơi. Cơm tấm Long Xuyên là phải trộn lên tất cả. Rồi, trộn đi bạn. Trộn. Chúng ta quay cả buổi thì chúng ta chỉ chờ vào giây phút này thôi. Trời, đó rồi, thấy như canh rồi đó. Thôi kệ, không sao, cơm nhiều mà. Mình thấy trộn vẫn chưa đã, mới chỉ có phần bề mặt cơm thôi. Chúng ta phải cho vào quyện những cái trứng nữa nè, nó đã. Đó, sắc cái trứng nướng ra nè, rồi những cái trứng vịt nè. Quan trọng là cái trứng vịt nè, đó, những cái nó xen kẽ nhau, ăn thì nó sẽ vừa béo ngậy, thơm. Trời ơi. 40.000.
Vậy 40.000 nha. Có trứng nướng, nói chung là trứng nướng là 40.000. Rồi, một muỗng. Thật sự là cái nước mắm hồi nãy nếm không đó nha, lúc mà mình húp không á, không có mặn nhiều mà nước mắm thơm, mắm Nam Ngư mà. Có nghĩa là cơm tấm Long Xuyên thì theo kiểu vùng miền thì nó sẽ thiên về cái độ ngọt như thế nha, mà ngọt đúng thiệt là ngọt, chan vô giờ ăn mới thấy ngọt. Nếm hồi nãy thì cái vị ngọt nó lại không nhiều. Nghe biết không, ăn trong đây nó có một cái mùi nữa, một cái mùi thơm nữa, mùi thơm từ những cái giấm, những cái đồ chua á, nó giòn, vị chua chua kích thích vị giác mình lên. Quá nhiều hương vị trong một cái dĩa này. Đó. Ăn không lại đâu đã bằng đó. Thế à. Giờ các hỗn hợp nó trộn lại ăn mới đã. Trứng nó tan ra, nó không phải là dạng, tuy mình nhìn rất là chắc chắn nhưng mà ăn vô nó hòa tan ra. Rồi vô tiếp thêm quá đẻ muỗng trứng vịt nè, với kẻ chua nè. Ăn trúng miếng gừng, miếng gừng mà trong cái đồ chua. Tôi cho là dĩa cơm này cảm giác ăn giống như là cơm ở nhà vậy nha, mà sự chỉ nấu ở nhà. Rất là gần gũi cái dĩa cơm này. Rồi chốt hạ ở nhà miếng đầy đặn luôn nè. Đã quá. Đó, này giờ còn giống đi về quê hả cả nhà. Nói quận 12 thôi nhưng rất là gần nha cả nhà. Từ Phan Văn Trị, Nguyễn Oanh qua cái cầu cái là tới cái địa chỉ này rồi. Rồi, với món cơm tấm Long Xuyên này ngày hôm nay, ai là tín đồ của món này hoặc là chúng ta đang ở trên thành phố lâu rồi chúng ta không thưởng thức thì chia sẻ những cái cảm giác của mọi người cho mình ở phía dưới bình luận nha. Và ai đã từng ăn cái loại này và xem với lại cái cơm tấm mà chúng ta thường ăn nó có gì khác biệt với nhau, mình cũng bình luận phía dưới luôn. Đây là 4 cái app mà bếp cô Linh bán nha. GrabFood nè, Now nè, Shopee Food nè, Paymin nè. Đây là số điện thoại để mọi người có thể gọi trước để đặt ở gần đây. Rồi, như vậy là thêm một món ở quận 12 nữa được vô trong danh sách của chúng ta. Cơm ở đây thì đánh giá tổng gọn thì chúng ta sẽ ăn là sạch sẽ nè, có hương vị gần giống như là hương vị ở nhà. Và nước mắm thì nói chung là khi mà chan vô đừng chan như canh như nãy như Phú nha, Phú chan hơi quá hớp, nó sẽ hơi ngọt tí xíu. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.